chúng ta có một cái nhìn tốt hơn và đưa ra lựa chọn vật liệu tốt hơn. Yes. And then using biomimetic concept, it will allow us to restore the tooth as close as possible to its natural biomechanics. So this way we can prolong the survival of the tooth inside the mouth as well. Và chúng ta tuân thủ cái nguyên tắc là cố gắng là sao chép lại tự nhiên càng nhiều càng tốt, và chúng ta sử dụng vật liệu để tái tạo được cái cơ sinh học để cái miếng trám chúng ta sẽ tồn tại càng lâu càng tốt. Yes. It is also important to follow the correct step by step or the recommended step by step of the chosen material so that we can have a successful material that can also last. Và điều cuối cùng là chúng ta tuân thủ cái quy trình từng bước cái nhà sản xuất đã khuyến cáo để chúng ta có thể đạt được một miếng trám mà tốt nhất. Yes. Okay. That's all for my presentation. Thank you so much for taking your time for listening. I hope it can be useful. Rồi, đây là phần kết thúc của cái bài trình bày. Chúng tôi cảm ơn các bạn lắng nghe. Yes. Okay. Then I will start the demo session first. Here I will show you how to use this FX flow for large cavity. Rồi thì bây giờ cô sẽ chiếu một cái ca lâm sàng mô phỏng kỹ thuật mình sử dụng để tái tạo một cái xoang sâu lớn. Okay, so here I already have my matrix, my sectional matrix in place. So what I'm going to do is to apply the bonding agent, Restorative universal bond. You can see. Yeah. So I will use this with a self-etching technique. Means I don't use the phosphoric acid etch and just apply this bonding agent on clean tooth surface. Thì cái xoang này đã được tạo cái khuôn bắn phần sẵn ha. Rồi thì ở đây có dùng cái universal bond thì không, cái này là self etch thì chúng không dùng cái acid phosphoric để etching lên cái bề mặt nữa, mà cứ thò thẳng lớp bond này vào đó thôi. With Restorative universal bond, it's also important to note that we want to give this bonding agent enough time to react with the tooth structure. So we have to let it sit for 10 seconds. Then we can dry the bonding agent with maximum air pressure for 5 seconds here. Thì cái lớp quan trọng chúng ta phải để đủ thời gian để cái bonding nó tác dụng hiệu quả ha. Thông thường chúng ta chờ khoảng 10 giây. Cho chúng ta thổi hơi cho nó dàn đều khoảng 5 giây để chúng ta chiếu đèn. And then like cure. Because here, because this is a plus 2 cavity, and as I said, FRX flow is meant for dentin replacement. It can't be exposed to the oral environment, so we need to build the proximal wall with regular composite. Here I use Restorative scut. Thì cái FRX flow này chúng ta không được cho nó tiếp xúc môi trường miệng, cho nên là cô sẽ tái tạo cái thành bên hông bằng cái composite Restorative scut. Okay, and then let me apply on tooth. One of the tricks to minimize our effort during the finishing time is to use the next tooth as our guide. Here you can see the height of the marginal ridge of the premolar here. So I also will adjust the height of my marginal ridge here so that I won't have premature contact at this location here. Thì một trong cái mẹo ở chám cái xoang mặt bên này là chúng ta dựa vào cái gờ bên của cái răng kế bên, cái gờ lành mạnh kế bên để chúng ta đắp để cho đạt cái độ cao của gờ bên nó tương xứng và chúng ta tạo được cái tiếp điểm, lựa chọn vị trí tiếp điểm.
Okay, then this one I feel it's good. And I will let you first. Rồi chúng ta sẽ chiếu đèn để tạo cái thạch bên. Okay. And I will start the application of FX flow. Now, depending on the depth of your cavity, if you use the dentin shade and it's deeper than 2 mm, then you might want to apply it in incremental way. Otherwise, you can use spark shade here. But here I use dentin shade, so I just apply it directly because my cavity is not that deep. Sau đó chúng ta bơm cái X flow vào. Thì tùy cái loại chúng ta sử dụng. Nếu chúng ta dùng cái Dentistry đó thì chúng ta chỉ bơm một lớp dày khoảng 1 tới 2 mm thôi. Còn nếu cái xoang chúng ta lớn thì chúng ta dùng cái bên shade đó, thì chúng ta có thể đắp một cái lớp dày luôn, tối đa là 5.5 mm. Thì cái xoang này của cô thì nó cạn thôi, cho nên cô không có lo lắng về cái độ dày. Cứ bơm cái lớp này đang xài cái dentin shade đó thì bơm xuống tạo cái thay thế lớp ngà bên dưới. Once we're done with this layer, we can start the build up of the composite by using cast by cast technique, build up technique. Rồi. Sau đó chúng ta sẽ đắp composite và chúng ta tạo hình thể mặt nhai. Thì theo có nhiều kỹ thuật, cô đang dùng kỹ thuật là đắp từng múi một. And then I'll continue building the cast. Okay, and last part. And we'll fill in the measure part here. Oops.
All right. Then we do our final polymerization. And we are done. Okay, so this is how the final restoration looks. So of course, after this, you can put glycerin gel to remove the oxygen inhibition layer, and then do the finishing and polishing as per normal. Okay. Okay. Is there any questions? Chúng ta có câu hỏi nào không các bạn? Các bạn có thể đặt câu hỏi bằng tiếng Việt rồi bác sĩ Huấn sẽ dịch cho các bạn. Có thể nhắn tin hoặc là hỏi trực tiếp bằng tiếng Anh cho cô luôn. Còn mấy bạn nhắn thì có thể nhắn bằng tiếng Việt hoặc tiếng Anh cũng được. Bạn nào muốn đặt câu hỏi có thể giơ tay lên thì ban tổ chức sẽ mở lo cho các bạn. Vì mình dịch cái câu hỏi ở trên đây hả chị Thảo hả? Em dịch đi. Để coi coi. Đâu rồi? Đâu bạn đó đâu rồi? There's a question that if you use bone universal shell edge. Có một bạn đâu mất tiếng rồi. You hear me, Jessie? Yes. Yes. Sorry, Dr. Wong. Can you repeat? The question that the universal bond is a self-edge bonding, so can it it can completely clean the dentin tubular? Oh, so this solar universal bond has phosphoric acid monomer, so it can actually etch the dentin and enamel and provide a good bond strength. Thì cô hỏi là it won't open the dentinal tubules here because it's not like a phosphoric acid etch, right? So with this self-etch technique, actually we have lower risk of sensitivity because it won't open the dentinal tubules. Thì câu trả lời là cái bone universal này là một cái axit nhẹ, thì nó chỉ làm sạch cái bề mặt thôi chứ nó không có mở các ống ngà. Another question that glass cement, will it make pulp sensitivity when we fill and with the cavities near the top? So with make GIC, can it stimulate the pulp? Oh, will it stimulate will it cause sensitivity, right? Yeah, cause sensitivity or can make pulpitis or something. So GIC will not cause the sensitivity of the pulp, but of course, if the cavity is very near to the pulp, we still advise you to do pulp capping with like calcium hydroxide, for example, before putting GIC. Thì cái GC cậu trả lời là nó không có gây kích thích tủy đâu. Tuy nhiên những cái xoang mà sâu sắc tủy quá thì chúng ta cần phải che tủy bằng calcium hydroxide, rồi sau đó chúng ta mới lót GC lên. Yes. If in case that we have a sandwich technique, we do not use the glass hybrid, we use Fusinite. Okay, so do we need to etch before we put the composite on the clear C base?
So the etching of GIC or class hybrid in sandwich, right? I think it has been a controversial topic, but there are many research that prove that etching actually has a negative effect because it will lower the bond strength between the composite and the GIC. Of course, etching, the purpose of etching is generally to create a micromechanical retention between the composite and GIC. But yeah, there has been like quite many research proves that it affects the bond strength actually. That's why we don't really recommend etching GIC or class hybrid in sandwich, but instead to use a self-etching bonding agent that can bond to the glass particles inside GIC or class hybrid. Thì cái chủ đề về mà ta gọi là chám lót bằng Fuji chính đó thì có cần etching rồi mới chám composite hay không, thì cậu nói là cái vấn đề này còn đang nhiều tranh cãi. Tuy nhiên có một số nghiên cứu nói rằng thì nếu chúng ta chám lót bằng GIC Fuji chính, sau đó cả cái glass hybrid nữa mà chúng ta etch bằng cái acid fluoride á, thì nó có thể tạo nên cái mặt cái sần sùi nhám. Tuy nhiên nó lại ảnh hưởng tới cái việc tạo nên cái lớp kết dính giữa cái composite và cái lớp lót ở bên dưới. Chính vì thế cổ khuyến cáo là chúng ta chám lót dù Fuji chính hay là hybrid, class hybrid thì chúng ta không có dùng acid sulfuric, mà chúng ta sẽ dùng cái universal bond này, nó là cái lớp acid nhẹ thôi, thì nó sẽ làm giúp cho cái việc kết nối giữa composite và cái lớp lót bên dưới sẽ tốt hơn. Okay. The question, when you inject the air X flow into the cavity, how long will you wait for the flow to level before you let cure? Oh, so what I normally do, I don't really wait because it just like self-level on its own. But if I need like more flatter base. What I did just now, I use a wet microbrush and just tap to just flatten the surface. And then like your... Ok. Thì cô nói thật ra thì cũng không có cần đợi gì đâu, tại mình chiếu thì tự động nó dàn đều ra hả. Tuy nhiên nếu mình muốn cho cái bề mặt nó phẳng hơn nữa đó thì chúng ta phải dùng cái cọ đó, chấm bon đó, mình vỗ lên bề mặt đó thì nó sẽ dàn đều phẳng ra hơn. Mình chiếu đèn thôi, mình không có chờ. There's a question in the case of large cavity. Why don't we use a sandwich technique? The reason is because large cavity, we want to reinforce the tooth because, as I mentioned, more structural loss will cause the teeth to be like weaker. It's less stiff. So we want to reinforce this weak structure. That's why we use FX flow instead of GIC, because GIC will give a good base, but it's not necessarily in reinforcing the tooth. Thì câu trả lời là những cái xoang lớn á, thì nãy mình có nói một cái slide nói về cái độ gọi là giảm cái độ cứng chắc của mô răng á, và kích cỡ xoang á, xoang càng lớn thì cái độ cứng chắc còn lại càng ít. Cho nên đối với xoang lớn chúng ta cần phải gia cố lại cái cấu trúc của mô răng. Chính vậy chúng ta xài cái Ever X Flow thì nó có những cái E-class sợi trong đó thì nó sẽ là gia cố tốt hơn. Còn đối với cái CC chúng ta cũng có thể sandwich cũng được, tuy nhiên nó không có đặc tính cái sợi gia cố này, cho nên là nó sẽ không giúp tăng được cái sức kháng của cái mô răng. Miếng trám loại 2 bằng GC mà bị vỡ một phần thì mình lấy hết GC ra hàng lại. Miếng trám loại 2 là cái gì ta? Ken là bạn nào nhỉ? Miếng chám loại 2 là miếng chám son 2 hả? Bạn đó chắc gõ thêm giải thích dùm cái loại 2 này đi ha. Một tuần trước miếng chám cậu phải chỉnh rõ. The question that with a small cavity, when you make you fill it with the glass hybrid CC, so will you put the coating agent before or after we adjust the occlusion? Okay. So
The final, the coat is meant to be a protective layer. So once we adjust the occlusion, then we can apply the coat straight away. Như vậy mấy bạn có thể cái lớp coating này là lớp bảo vệ thôi, cho nên mình có thể mình sau khi mình chỉnh cộm xong mình có thể mình bôi thêm một lớp khác để che lên. Chấm lớn phần vật liệu thay thế ngà bản chất là cái câu này có bạn hỏi lại miếng trám lớn phần vật liệu thay thế ngà bản chất là GC hay là resin ạ? Nãy giờ okay. I don't understand much the question, but the question like this: in the large cavity, so the material that replaced the dentin, will it be glass elastomer or resin? In large cavity, because it needs reinforcement, we advise to use FRX flow. Then this FRX flow is composite resin, but it has fibers inside. So it's a resin, it's not a glass ionomer. Câu trả lời giống nãy đó ha, là chúng ta cần gia cố lại mô răng, cho nên là chúng ta cần những cái E-class fiber, là những sợi glass này. Nhưng mà những sợi này thì nằm trong cái FRX flow, và bản chất FRX flow là resin. Có các nhãn hàng ở Việt Nam, có các nhãn hàng co giới thiệu và liên hệ đâu với mua lại. The question that if we want to use your product, where can we contact to buy them? I think GC Vietnam will be able to help you on this. Okay. Thì có gì các bạn sẽ liên hệ với cô Thảo ha, hoặc là thầy bên công ty có sĩ Hùng ha, là chuyên viên cao cấp ở đây ha. Rồi nữa khi thầy cô Thảo hả? Thầy cô Thảo giới thiệu cho. The question that can we use FRX flow for open sandwich technique? We don't really recommend that because, as I mentioned, this FRX flow, even though it's composite, it has fibers. And if these fibers are exposed to the mouth, we can't really polish these fibers. So it will create a rough surface that will trap plaque or stains. So that's why we recommend you to put a composite layer outside of it. So yeah, we don't really recommend for open sandwich technique. Thì nãy có giải thích rồi đó bạn, tức là cái FRX flow nó có nhiều E-class á, nó thô nhám lắm, cho mình không có để ra cái bề mặt ngoài môi trường được, tại nó sẽ bám mảng bám rồi dơ vân này, chúng ta không đánh bóng được đâu, và sau đó nó sẽ dính dơ này nọ vân vân. So then question that how thickness of the composite when you do what can I say that the wand, the mesial wand or the distal wand, how thick it for the composite? Should be around 1 to 2 mm would be enough. Trong khoảng nó hỏi là cái thành bên mà chấm composite á, thì dày bao nhiêu là vừa, thì cô nói là khoảng 1 tới 2 mm là tốt nhất. Trên cây nú cũng sử dụng kiểu chấm. So in the sandwich technique, so in case of the cavity is above the gum, so can we use the open sandwich technique? Above the gum? Yes. Technically you can, but you must also consider the contact points, because the contact points has to rest on composite. It can't rest on the glass hybrid material. So you must consider that fact as well. Usually you won't have enough space, right? Then you can't really use open sandwich technique. Có câu hỏi là giờ cái xoang mà cái bờ xoang nó trên núi đó, thì mình xài cái thực sandwich mở được không? Thì cô nói về mặt kỹ thuật thì được, nhưng mà có là lưu ý là chỉ nhớ là cái chỗ tiếp điểm đó, thì phải là composite đặc để chịu lực ha. Cho nên là cõi là nếu mà cái xoang mà nó trên núi nhiều quá thì cái độ dày, cái khoảng hở từ cái tiếp điểm nó xuống cái bề mặt xoang nó không đủ, chúng ta đắp cái composite đặc.
làm cái sandwich vô cái nó tới cái điểm tiếp điểm này. So in case that we have cavity class 2 and we restore it with the carcinoma cement and is broken partially, so we will remove all the carcinoma cement out, replace it, or we just correct it. It depends on how heavy the contacts also. If the contact is heavy, I would prefer to restore it to a composite because it's stronger. Có câu hỏi là chám son 2 bằng GC thì vỡ một phần thì mình lấy hết không, chám ra hết không chám lại, hay là chỉ cần đắp thêm thôi? Thì cậu nói nếu mà tùy cái mức độ vỡ, nếu mà vỡ ít thì có thể đắp thêm, vỡ nhiều thì lấy ra, nhưng mà có khuyến cáo là cái son 2 là cái son chịu lực thì chúng ta nên chám bằng composite nó cho chịu lực tốt hơn. Nếu mình chám viên ố bằng loại lớn dùng có chấm quan cả nữa không? So the question that in the class 2 cavity, when the cavity below the gum. Below the gum, yep. So if we use the composite to restore, we affect anything that affect the quality of the restoration. Do we have to notice about the isolation or something? Yeah, I think one of the challenges if you put a composite restoration on the cavity that is below the gum is the isolation, because if there is a saliva contamination, then it will affect the bonding strength. Also, one thing to note is whether we can polish this composite surface or not. So that factors has to be considered as well. Câu hỏi là nếu miếng chám dưới nú thì mặt bên loại lớn thì chúng ta dùng xích chám mặt bên có ảnh hưởng hay chú ý cách ly thế nào không? Thì có nói là khó lắm, chám mà dưới nú gì thì chúng ta khó cách ly nước bọt nào, vâng, nó sẽ nhiễm, ảnh hưởng độ dán dính của cái miếng trám. So in the case that below the gum, what kinds of matrix or something that you suggest to isolate the water, the saliva? Usually you can use rubber dam for complete isolation. That's in ideal cases. Yeah, but I understand getting rubber dam down below, if the margin is really far from the gum, it's quite difficult also to put rubber dam there. So yeah, you can choose. In this case, I will still recommend you to use glass hybrids because it can still tolerate a certain degree of moisture, and it's also kinder to the soft tissue there. Mới hỏi là bây giờ nếu mà son sâu dưới núi thì chúng ta dùng cái khuôn gì để chúng ta cô lập dưới đó? Thì có nói giờ khuôn dưới núi thì chúng ta phải đặt đê. Tuy nhiên có những cái xoang mà sâu quá chúng ta đặt đê cũng khó khăn lắm, nên là có khuyên chúng ta dùng cái GC Glass Hybrid này đó, tại vì cái chất này nó thể chịu đựng một phần cái độ ẩm, cho nên những xoang sâu dưới núi thì chúng ta có thể dùng cái chất này để làm cái open sandwich. The question that can we use FX flow for closed sandwich technique? Yes, it's recommended to use FX flow in closed sandwich technique because we can't have this FX flow exposed outside, right? So yeah, closed sandwich is perfect for FX flow. Có câu hỏi là chúng ta có dùng FX flow này để dùng cho kỹ thuật sandwich đóng hay không? Thì cũng nói là tốt thôi, tại vì cái này nó không có phơi bày ra môi trường miệng, cho nên là chúng ta dùng sandwich đóng là tốt rồi. Nếu loại 2 mà sâu men và ngà trung bình thì dùng kỹ thuật của loại 3 bằng composite có hỗ trợ T-class thì có khác biệt gì so với sandwich không? In case that we have a cavity, the medium cavity. So is any different with we use sandwich technique and totally composite combined of FX flow and solid scalp? If does it mean that in medium size cavity can we use FX flow instead of
glass hybrid? Yes. Oh, technically yes, can, as long as, I mean, the reason why if you don't have so much carious tissue and you don't require so much removal of the dentine, then you can use FX flow as long as you can bond this composite. Sorry, as long as you have a good surface for this composite to bond to. Otherwise, like what I show you, if you have a lot of affected dentine, then rather than remove this affected dentine layer, it's better to use this glass hybrid that can help the remineralization and help the hardening of this tissue. So our preparation will not be extensive. But in the case if we don't deal with so much carious tissue, of course we can use FRX flow as well. Cô nói là mình dùng về mặt kỹ thuật thì chúng ta câu hỏi này mình nói rồi ha, tức là xoang 2 trung bình, cái xoang mà loại trung bình á, thì thay vì xoang quýt thì chúng ta dùng công suất FX flow, công suất lỏng bên dưới rồi công suất đặc trên được hay không? Thì cô nói thì được thôi, về mặt kỹ thuật thì được thôi. Nhưng mà nãy mình nhớ có cái slide đó là cái cắt dọc của cái xoang thiên sâu răng á, mình có cái lớp ngà ảnh hưởng. Thì nếu chúng ta chám công suất thì chúng ta phải lấy lớp ngà này, lớp ngà mềm này. Cho nên nếu mà các bạn nếu mà cái xoang sâu mà cái đáy nó mềm, nó cái lớp ngà ảnh hưởng này nó nhiều quá, thì chúng ta dùng cái sandwich giúp tái khoáng, bảo vệ được, tiết kiệm được cái mô răng. Còn nếu mà cái xoang chúng ta mà cái đáy nó cứng, nó sạch thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng kỹ thuật là chám công suất lỏng dưới và công suất trên, khỏi sử dụng sandwich cũng được. Ôi chà, có câu hỏi là bây giờ cái răng 7 mà nó sâu mặt bên do răng 8 một lệch thì gờ bên nó còn nguyên, thì chúng ta tạo xoang 2 từ gờ bên xuống, hay là chúng ta kỹ thuật là tốt nhất? Ôi chà, cái này chắc đợi hỏi cô Bích Ngân ha. Chúng ta này là tạo tội bôn gì đó, cái này nó chắc nó không liên quan tới cái kỹ thuật chám mình ở đây ha. Này của ai Tuấn Kiệt à? Rồi. Tất kỳ chắc nữa hỏi riêng cô Bích Ngân đi các bạn ha. Này hỏi cô này thì hơi kỳ, tại vì câu trả lời cho cô Ngân thể trả lời được. Can you recommend some metric system? Can you recommend some metric system? Metric system? Sectional metrics or something like that? I think from my personal experience, sectional metrics, the sectional anatomical metric is better than Toffel-Mayer metrics because it will help us to create a good contact and then good contour. So yeah, if you want to do better restoration, then yeah, I think it's better to choose the sectional metrics over the Toffel-Mayer metrics. Except if your Toffel-Mayer matrix also has the contour, like it's kind of like has a rounded shape instead of straight and flat. Yeah. I think that they asked you the name of the session metric or something, or you have company have the metrics. Oh, okay. Let me show you here. I think I can show you some samples. Có câu hỏi là cậu có thể giới thiệu cái loại khuôn chám hay không? Thì cậu nãy có nói là khuôn chám thì chúng ta xoang 2 chúng ta khuôn chám bán phần thì nó tạo cái độ cong lồi điểm tiếp điểm. Còn cái khuôn Toffel-Mayer thì nó cái mặt bên nó phẳng thì các bạn đã học biết rồi đó. The one that I use is Garrison by Garrison. Or there is actually a lot like Paleo Dent also has this kind of matrix. Then what else? Fit3 from Triodent also have. Thì có nói cả cái khuôn bán phần chúng ta có thể là có cái Garrison ha, hoặc là or Havenius. Nói chung là có nhiều hãng lắm các bạn. So, do you see have a sectional matrix? This is company. We don't have it here, unfortunately. Okay. Yeah. Thì cái hãng GC không có khuôn bán phần ha, thì chúng ta sử dụng bán phần những hãng khác. Vật liệu thì xài bên họ là được rồi. Miếng chám công suất vỡ thì có nên lấy hết công suất ra hay một phần ngoài chám công suất hạ? Nếu lấy một phần thì giữa công suất mấy công suất có ảnh hưởng dính không? Okay. So in case that we have a composite restoration and it's broken partially, so we correct it. We put more composite to restore it. So they wonder the bond between the old composite and the new composite will affect anything.
If you can clean, then you can repair. I mean, if the old restoration is not like there's no secondary carriers to it, then of course you can repair. Otherwise, you need to replace. But the bond, the will it affect the bond between the old composite and the new one? Yeah, it won't be as perfect as if you put the new composite. It won't be as strong. Yeah. So how can we do to make it the can you recommend the method to have the best strength bond between the old and the new composite? Sorry, can you repeat? So we when we repair the composite, right? So what will you do to make the new composite bond? We can use there's something called composite primer. So this will facilitate the bonding between composite and composite instead of what is it like bonding agent like that facilitate bonding to two structures. So this GC composite primer will help to bond this new composite to the old composite. So you make the surface, the old composite surface clean. Yeah, we roughen a little bit, then we apply the composite primer and put the new composite on top of it. No universal bond? No. Okay. No. Rồi thì giờ có câu hỏi là những chám composite mà vỡ đó thì bây giờ chám đắp thêm á, sửa chữa đó thì nó có ảnh hưởng độ dính của composite cũ và mới hay không? Thì cậu nói là đầu tiên thì chúng ta phải làm cái bề mặt composite cũ nó sạch, chúng ta mài bớt một phần ha. Ở bên GC có một cái loại là cái composite primer, nó là một cái chất giống như chất keo vậy đó, chúng ta sẽ bôi lên cái bề mặt composite cũ rồi sau đó đắp composite mới lên thì nó sẽ dính lên, chúng ta không cần etching hay là thêm cái universal bond gì hết trơn á. Rồi cái đó là câu trả lời của cô ha. Đối với răng nội nha, nếu bệnh nhân chỉ muốn trám lại chưa bọc mão, nếu trám thêm pháp phả của cô biểu diễn thì độ bền đánh giá kéo dài bao lâu, thay thế được mão răng hay không? Được theo bệnh nhân thời gian nó có độ sứ hay là để okay. So this case that the tooth has a root canal treatment and large cavity, and the patient don't have the condition to restore it with the crown. So which the technique you use with the composite, will it can compare with the crown in restoration the tooth? That means that can tolerate the force, the chewing force. Can it stay in the mouth for a long time as a crown? So this FXO, right, because it has a different, I mean, it's different from regular composite. As I show you, it can withstand higher force. It can stop the crack propagations. So it can actually help to reinforce the tooth as well. So it is actually a very good alternative to crown. Thì cậu nói là câu trả lời của cậu là cái Everest Flow nó có cái hạt sợi E-class đó, nó gia cố cái răng cho nên nó sẽ có là nó là một cái lựa chọn thay thế cho mẫu răng tốt. So you mean that you can restore that tooth without making a crown later? Yes, it's a good option. Rồi cậu nói là có thể khỏi bọc mão luôn các bạn nha, chúng ta cứ trám vậy thôi là thay thế được rồi. Ok. Còn gì nhiều quá trên này à? Ở đâu quá? Yeah. A lot of question. How much time can you give us? Sorry? Can you repeat? How long? Yes. How much time do you have for us? Oh, I still have time. It's fine. Yeah, we can continue. Okay. I think we still have many questions. I would like to answer all of this. Yeah. Quân ơi, chị nghĩ là nên chọn những câu hỏi có liên quan tới cái chủ đề báo cáo ngày hôm nay á. Để thấy có một số cái nội dung nó cũng không có liên quan lắm.
Còn câu cuối cùng thì phải hỏi luôn. Câu này hơi khó hỏi nha. So the question that solar universal bond is the kind of bond that can make a chemical bond between the tooth and the composite. Is it okay if we use another bond from another brand, such as 3M single bond, together with your composite? I think the idea is if the bonding agent has the monomer that can bond to the glass particles inside the glass hybrid, then it can be used. But the reason why we recommend solar universal bond, because we have our researchers and it has been proven that the bonding between this solar universal bond and glass hybrid material is very strong. Thì cô nói là nếu mà cái bond kia mà nó có thể tạo được liên kết hợp với glass thủy tinh đó, hạt đoạn thủy tinh đó, thì ok là được thôi. Nhưng mà cái nghiên cứu, cái bài báo nghiên cứu thì ta nói là cái universal mà dùng xài chung với cái của GC thì hai thằng cùng chung hãng nhau thì nó tạo được cái mối liên kết tốt nhất. So sánh ưu điểm của vật liệu này và các truyền thống hay không? Do you have any paper that compare the effectiveness in restoration of the tooth between your material, GC material, for example, glass hybrid or scarp or EverExflow, with the traditional restoration with other composites? I think there are quite many publications out there that actually compares the efficiency as well as the longevity of restoration done with sandwich technique and like regular composite. But I will try to find if I can find. I will try to find out if we have it from our site. But actually, out there are many publications that prove that the sandwich technique is actually a very good alternative to the traditional composite restoration approach. Cô nói là có nhiều bài báo trên đã ta công bố rồi, thì cổ hiện tại cổ chưa có ở đây, thì nếu cần nữa cổ kiếm cổ gửi cho xem. Có một câu hỏi là việc đặt chốt sợi trước khi trám theo phương pháp này cho răng đã nồi nha có tăng hiệu quả chống đứt gãy nếu trám không, nếu không một mạo? Okay, so the question that in the root canal treatment tooth, so we need to restore it. So if we put the fiber burst before you put your composite, will it increase the quality of prevent crack in the tooth compared to crown? That also, I think, depends on the preference of the dentist. Some dentists might feel like safer having post can increase the retention of the top restoration, but some dentists might feel that fiber post doesn't necessarily help with the retention, and they prefer to use they prefer to not to use this fiber post system. So it really depends on the dentist, I think. Câu trả lời là tùy sở thích của bác sĩ, thì có bác sĩ thì thích cắm cái chốt cho nó chắc, có bác sĩ thì không có thích, thì cậu nói là cũng không có ảnh hưởng nhiều. Nhưng mà để tôi hỏi cậu cái coi nếu mà cái răng mất chất nhiều quá thì cái giới hạn nào chúng ta sẽ sử dụng được composite này. So in the case that the tooth that we lost a lot of tooth structure, so there is any limit of tooth structure lost for your composite material, GC composite material. Sorry, Dr. Huan, can you repeat the question? So if we want to restore a tooth with GC composite material, okay, so there is any limit of the amount of tooth structure losing?
So that means how much tooth structure loose you can use composite, otherwise you cannot use your composite. That also depends on the how heavy the contacts, the occlusion, and how long you expect your restoration to last. I mean, if it's like a root stance, then we have to build the crown out of the regular composite. Then of course it has less longevity compared if we build it, if we restore it with the crown. So in this. Yeah, so it really depends on case by case basis, and the number of the wall loss. So I mean, if you have 3 walls intact, then of course you can restore with composite. But if you have only 1 or 2 walls intact, then of course it doesn't really make sense to restore it with composite, and we still recommend you to restore with indirect restorations. So, to your experience, how do you recommend for us? From my experience, right? Mm-hmm. Yeah, as I use the so if it's like 2 walls, I won't restore it with composite. I will use onlay to restore this tooth. Okay. Thì tôi mới hỏi cổ giờ là cái composite này mình xài được cho những cái xoang mất chất cỡ nào, thì cô nói là tất nhiên tùy cái mức độ mất chất chứ. Ví dụ như mất còn có 1 cái thành thì tất nhiên không thể nào chám được rồi. 2 thành thì cũng như 2 thành còn cao nhiều dày thì nó khác, còn ít nó khác. Tôi hỏi theo kinh nghiệm của cổ thì giờ cổ nghĩ là cái composite GC này xài được trong trường hợp nào, thì cổ nói là còn lại 3 thành trở lên thì chúng ta có thể sử dụng được cái vật liệu này. Còn cái đặt cái chốt hay không chốt thì nãy cổ cũng không có giống như là đồng tình cái việc cái chốt mà sẽ gia cố thêm cái răng. Thì nói chung là đối với vật liệu này thì chúng ta có thể tái tạo là cái mô răng thay cho cái mão nếu mà nó còn 3 thành trở lên. Rồi, hết câu hỏi rồi, còn câu hỏi nào nữa không bạn ơi? Hết thì mình kết thúc. Chị Thảo coi em có còn câu hỏi nào sót không? Bên em hồi nãy có một câu mà nhưng mà nó không có liên quan tới cái phần của cô trình bày lắm. Là câu gì? Bây giờ mới có một câu mới nữa nè. Cảm ơn đối với san sát TNT. Có một câu của bạn Lý Khả Thanh. Rồi, ok, cập nhật chưa? There's another question. In the case that we use MTA. Yes, to cover the pop. So what kind of technique will we use in this case? What kind of technique? Yes. So you said that we're capping by calcium hydroxide, right? So we're capping by MTA. So we use sandwich, we will okay. So you can use GIC and then put composite on top of it. It won't give you any issue. Rồi câu trả lời là cứ chấm bình thường, lót GC rồi chấm một lên ở trên thôi. Nó giống như là sandwich gì đó, nó không ảnh hưởng MTA hay là calcium oxide gì hết á. Chúng ta che tủy thì nó là một cái mảng khác, còn việc tái tạo thì theo cái mức độ cái xoang nãy nó nhỏ lớn trung bình thì chúng ta áp dụng cái kỹ thuật cổ khuyến nghị. Độ dày tối đa của GC. So how thick of the glass elastomer cement glass hybrid in the sandwich technique? How thick of this enough? We replace it as thick as the dentin layer that needs to be built. So yeah, we replace it according to whatever dentin layer we need to build. Then the rest of it, the enamel layer, we replace with composite. Thì cậu nói là mình sẽ đắp GC lên bằng cái độ dày của nhà bị mất. Còn phần phía trên thì chúng ta chấm composite. Cái câu của Quang Đăng chắc chắn là phần dày phải thành phải trên 1 mm rồi, mỏng quá ai mà làm.
Rồi lóc đái là gì vậy? Denvi hỏi gì vậy? Rồi trả lời rồi ha, Davi ha. Hết chưa? Hết thì nghỉ ha. Thêm câu mới. That's the last question. Just thank you. so much. Thank you so much. Yeah. Thank you. So, vậy là xong ha Quấn. Bây giờ chị sẽ show cho cổ cái giấy chứng nhận của trường mình á. Yeah. Jessie, thank you very much for your presentation. So now I would like to show the certificate from the rector of our university to you. Thank you so much. Yes. Thank you, Dr. Tao. Thank you, Dr. Huan. Thank you, everyone, for taking your time. Yeah. Yes. Can you see my screen? Yes. So, trước hết, first, I would like to thank Dr. Huấn for your very excellent translation today. And thank you very